Xin chào tất cả các bạn. Và ngày hôm nay thì em sẽ chia sẻ đến các bạn là trong cái đợt dịch như thế này thì chính phủ Hàn Quốc, nhà nước Hàn Quốc sẽ hỗ trợ cho người dân và các doanh nghiệp như thế nào, và hỗ trợ bằng tiền mặt thì là bao nhiêu tiền nhé. Ngày hôm nay thì em là một người nước ngoài sống tại Hàn Quốc và chưa có quốc tịch Hàn Quốc. Vậy thì em có được nhận hỗ trợ hay không và được nhận hỗ trợ bao nhiêu tiền? Bây giờ em sẽ đi ra trung tâm hành chính của địa phương, cái nơi mà em sinh sống, và sẽ nhận tiền hỗ trợ. Và đối với người nước ngoài như em thì lần này được nhận là 100.000 won các bạn ạ. Còn đối với chồng em là người Hàn thì sẽ được nhận bao nhiêu tiền, và đối với doanh nghiệp của Hàn Quốc thì nhỏ to thì sẽ được nhận khoảng bao nhiêu tiền. Và ngày hôm nay sẽ chia sẻ đến các bạn cái chế độ hỗ trợ cho dịch Corona của chính phủ Hàn Quốc nhé. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đi nhận tiền nào. Và bây giờ em sẽ đi ra trung tâm và mọi người hãy xem là nhận tiền thì nhận loại tiền như thế nào, và cái loại tiền đó thì sẽ tiêu đây ra làm sao là nhé. nơi mà mình sẽ nhận tiền hỗ trợ các bạn ạ. Và tiền hỗ trợ thì sẽ có hướng dẫn ở đây. Những cái năm sinh mà theo số nó sẽ được hỗ trợ bao nhiêu ngày. Mở cửa lên tầng 2. Vào đây vào trong này. Đây là nơi làm việc. Còn tiền thì tiền lúc nghỉ. Phải đi lên tầng 3 các bạn ạ. Đây giống như là nơi kiểm tra sức khỏe corona không bằng ấy. Đấy, bốc số. Bốc số ở đâu nhỉ? Đây à. Lên và lấy số. Ở bên Hàn này làm cái gì cũng phải bốc số các bạn ạ, theo thứ tự. F. Đến đây thì phải mang một cái chứng minh thư người nước ngoài và mang một tờ từng won đi. Và sau khi đến thì phải điền một số những cái thông tin. Vậy là không phải rút cái giấy chứng minh quan hệ gia đình mà là rút cái chứng minh từng lúc kiểu từng won. Trong cái giấy này thì nó có thông tin của vợ, của chồng và địa chỉ nhà. Tóm lại là mấy cái một cái nhà ấy sống bao nhiêu người, kiểu thế. Và bây giờ mình đã nhận được thẻ rồi đây, rất là vui cả nhà ơi. Và trong thẻ này thì có 100.000 won. Rất là vui nhận được tiền trợ cấp như thế này. Và bây giờ sẽ về đi tiêu tiền thôi. Vậy là em đã nhận được số tiền hỗ trợ của nhà nước đối với người nước ngoài. Đối với những người dân bình thường thì được hỗ trợ là 100.000 won một người. Và những người phải có giấy chứng minh thư này hay là chứng minh thư người nước ngoài thì mới được nhận tiền các bạn ạ. Và đối với doanh nghiệp nhỏ thì sẽ được nhận bao nhiêu tiền? Giả sử như chồng em đợt này có 2 cái giấy phép đăng ký kinh doanh loại nhỏ, thì đối với mỗi người có một cái giấy phép kinh doanh loại nhỏ là sẽ được hỗ trợ 6 triệu won. 6 triệu won tương đương với 120 triệu Việt Nam đồng. Các bạn có thấy ok không ạ? Đối với người Hàn Quốc thì đây là một cái số tiền hỗ trợ cũng rất là lớn, và đây là cái đợt hỗ trợ lớn nhất từ trước đến nay. Những cái lần trước thì nhà nước Hàn Quốc có hỗ trợ những cái số tiền tuy cứ từ mức nhỏ đến mức to, nhưng mà tóm lại là lần này được hỗ trợ nhiều nhất các bạn ạ. Và lần này thì những doanh nghiệp nhỏ, ví dụ như những doanh nghiệp như là mở quán tóc này, hay là những cửa tiệm tạp hóa nhỏ, hay là những cái nhà hàng nhỏ, thì những cái doanh nghiệp nhỏ họ sẽ được hỗ trợ là 6 triệu won. Và đối với chồng em thì chồng em có 2 cái giấy phép đăng ký kinh doanh. Vì vậy là không được 12 triệu won đâu các bạn, chỉ được 9 triệu won thôi. Tóm lại là vì là một gia đình mà có 2 cái giấy phép kinh doanh thì họ sẽ cân nhắc và cho là cái giấy phép đầu tiên thì sẽ được hỗ trợ là 6 triệu won, còn giấy phép thứ hai là chỉ cho một nửa thôi, 1/2 số tiền thôi. Vì vậy là gia đình nhà em thì có 2 cái giấy phép kinh doanh, cho nên là lần này được nhận là 9 triệu won, tương đương với 180 triệu Việt Nam đồng. Vì vậy là rất là vui. Nhờ vào cái số tiền hỗ trợ lần này mà chồng em có thể dùng cái số tiền đó và trả nợ cho ngân hàng, trả nợ cái tiền mà thế chấp mua nhà ấy các bạn. Nhà em thì là vay để mua mà, cho nên là nhận được cái số tiền này cũng là một số tiền khá là lớn. Và hai vợ chồng em cũng rất là vui dùng cái số tiền này để chi trả cho một số những cái khoản nợ bây giờ. Thật sự rất là cảm thấy biết ơn nhà nước Hàn Quốc khi mà đã hỗ trợ cho người dân và những doanh nghiệp như vậy.
Đối với những cái doanh nghiệp rất là to thì thực ra là không có được hỗ trợ nhiều, mà chỉ có những cái doanh nghiệp nhỏ thôi gặp khó khăn, hoặc là những cái doanh nghiệp mà được bị thu nhập nó thấp này, trong cái hoàn cảnh gọi là bấp bênh thì mới được hỗ trợ. Còn những cái doanh nghiệp mà lớn này, rồi cái hạng ngạch thu nhập của họ cao ấy thì nói chung là cũng tùy thuộc vào doanh nghiệp. Và bây giờ đây là cái chế độ hỗ trợ theo luật của nhà nước các bạn ạ. Tất cả mọi người dân Hàn Quốc, tất cả mọi doanh nghiệp hợp pháp và đủ điều kiện thì đều được nhận tiền. Và cứ đến cái ngày đăng ký ra đăng ký là tiền tinh tinh bắn vào tài khoản các bạn ạ. Giống như là bạn đăng ký là bắn vào tài khoản ngân hàng nông nghiệp chẳng hạn, thì là cái số tiền đó sẽ chuyển cả 9 triệu won vào cái tài khoản ngân hàng nông nghiệp của bạn. Và cái tiền đó thì các bạn có thể chi mọi mục đích mà mình muốn, hay là muốn chi tiêu như thế nào là do mình sử dụng, cho nên là cũng rất là tự do và rất là thoải mái. Còn đối với em mà nhận được 100.000 won tiền mặt lần này thì em có thể dùng cái số tiền đó đi siêu thị, là đi mua đồ, ra ngoài chợ chi tiêu vẫn rất là bình thường. Vì vậy là những bạn người Việt Nam ở Hàn Quốc ấy, mà trước khi dịch mà đăng ký kinh doanh lần này cứ được nhận tiền thật là thích. Em thì không có kinh nghiệm, với lại em mới sang Hàn thì em cũng chẳng có đăng ký kinh doanh cái gì, cho nên là em cũng không được nhận cái gì nhiều các bạn ạ, chỉ được nhận 100.000 won thôi. Người Hàn họ đi chợ về là họ cứ tay xách mang các bạn ạ. Đi chợ thì mua rất là nhiều đồ, nào là rau cỏ này, rồi đi bộ chứ không phải đi xe đâu. Tại vì siêu thị nó ở gần đấy thì đi bộ khoảng 5 phút là được. Vì vậy là đấy, chồng với vợ cùng đi vác hẳn một bao dưa chuột. Ôi giời, không biết cái chỗ dưa chuột để ăn bao giờ hết. Hàn Quốc nhiều khi đi chợ thấy nó còn bất tiện hơn Việt Nam một chút. Tại vì ví dụ như là bạn ở một cái chung cư mà nó xa cái siêu thị một chút, đi xe thì tắc đường này, đỗ xe thì khó khăn, rồi là đi bộ thì cũng phải mất 5-10 phút. Còn như mình ấy thì có chợ ở bên cạnh đường ấy, cũng đúng các bạn. Đi xe máy qua rồi dừng lại mua mớ rau, dừng lại mua con cá, dừng lại mua nửa cân thịt, vậy là đã xong một bữa tối khá là tiện lợi. Và nhiều khi thì thấy cái cách đấy rất là thân thiện và cảm thấy trải nghiệm nó rất là thú vị mọi người ạ. Sang bên Hàn Quốc thì không bao giờ thấy những cái cảnh mà đi xe máy rồi mua đồ ở bên chợ, rồi nói chung là ăn đồ ở ngoài vỉa hè. Trời ơi, em rất là nhớ những cái khung cảnh, những cái cuộc sống thường ngày như vậy, rất là thích. Dù sao thì cũng rất là muốn nhanh về Việt Nam và trải nghiệm những cái thú vị như thế, và rất là nhớ Việt Nam. Hôm nay thì rất là vui chia sẻ đến mọi người cái chương trình hỗ trợ của nhà nước Hàn Quốc hiện nay. Và trong cái đợt dịch này thì họ đã hỗ trợ cho người dân này, cho những doanh nghiệp rất là nhiều đợt rồi. Đợt này là đợt thứ 3 hay thứ 4 gì phải. Nhà mình nói chung là từ cái đợt đầu đến bây giờ là cũng nhận được hơn 20 triệu won tiền hỗ trợ đấy các bạn ạ. Nói chung là cũng là một số tiền khá là ủng hộ cho doanh nghiệp và khích lệ cho tinh thần cho nhân dân rất là nhiều. Tuy phải nộp thuế khá là cao này, rồi rất là nhiều những cái khoản thuế, rồi là chi tiêu cũng khá là đắt đỏ. Tuy nhiên thì trong những cái đợt khó khăn như thế này mà được nhà nước hỗ trợ thì người dân cũng cảm thấy rất là vui mừng và biết ơn. Có rất là nhiều doanh nghiệp bấp bênh nhờ vào cái số tiền này có thể an tâm hơn một chút, và kinh doanh mình cảm thấy có nghị lực hơn, cố gắng hơn. Rồi là đối với người dân thì 100.000 won tuy nó cũng khá là ít ỏi, nhưng mà cũng mua được mớ rau này, rồi là chi tiêu một số những cái gia vị hàng ngày chẳng hạn. Nói chung là góp được thêm một cái phần nào đó, có còn hơn không, đúng không ạ? Mọi người nhớ đăng ký kênh và like video giúp em nhé. Em sẽ cập nhật thêm một số những cái thông tin về Hàn Quốc, về cuộc sống tại Hàn Quốc. Và mọi người like video, chia sẻ video giúp em nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.